nhưng mà chủ ruột bơm khô hết rồi, chạy nó cũng khỏe nha. Tục xuống nữa nha. Lúa này cắt là bay bụi luôn đó, còn hộp không à, lá nó cháy hết trơn. Này cho ăn hết hàm không luôn. Trên kia có một máy nữa nha các bạn. xuống đó nha các bạn, 3 chiếc 70 luôn.
đốt đồng các bạn.